biển tại khu vực Cái Mép Hạ và phát triển Bà Rịa Vũng Tàu thành trung tâm du lịch chất lượng cao, đẳng cấp quốc tế. Thông giữa cảng Cái Mép Thị Vải với cảng hàng không quốc tế. Tại hội nghị triển khai nghị quyết 24 Bộ Chính trị về phát triển vùng Đông Nam Bộ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu Nguyễn Văn Thọ đã nhận định, nghị quyết 24 là văn kiện có ý nghĩa đặc biệt quan trọng đối với sự phát triển vùng Đông Nam Bộ nói chung và Bà Rịa Vũng Tàu nói riêng. Nghị quyết đã đề ra nhiều chủ trương, giải pháp quan trọng có tính đột phá trong huy động sức mạnh tổng hợp, giải phóng và tái phân bổ lại nguồn lực thông qua các cơ chế, chính sách, giải pháp để vùng duy trì sự phát triển năng động, sáng tạo, đi đầu trong đổi mới và phát triển, tiếp tục giữ vững vai trò đầu tàu, đóng góp lớn vào sự phát triển đất nước. Trong đó có chủ trương hình thành khu thương mại tự do gắn với cảng biển tại khu vực Cái Mép Hạ. Đây chính là nền tảng để phát triển chuỗi cung ứng địa phương và mạng lưới các nhà cung cấp dịch vụ hỗ trợ, tạo điều kiện tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu, tạo hiệu ứng lan tỏa về kinh tế cũng như tạo nhiều công ăn việc làm, tạo nguồn thu bền vững cho ngân sách quốc gia và nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân trong khu vực. Điều này cũng đồng nghĩa với việc thúc đẩy nhanh quá trình phát triển vùng Đông Nam Bộ thành trung tâm kinh tế hàng hải của khu vực châu Á, đẩy mạnh quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa và tăng cường hội nhập quốc tế và đảm bảo quốc phòng an ninh của đất nước. Cái khu thương mại tự do Cái Mép Hạ ra đời là một cái nhu cầu tất yếu trong cái bối cảnh chúng ta đang tăng cường các cái cải cách về thể chế, tạo ra những cái thể chế thực sự đột phá để khơi thông những cái điểm nghẽn, những cái nút thắt, những cái tiềm năng, những cái lợi thế của các cái địa phương nói chung cũng như là tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và vùng Đông Nam Bộ, trong đó có tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Đấy, chúng ta thấy là cái khu thương mại tự do Cái Mép Hạ lẽ ra nó phải được hình thành lâu rồi, bởi vì nó có rất nhiều những cái lợi thế ở đây. Cái thứ nhất là gì? Nó nằm trong cái vùng kinh tế trọng điểm phía Nam, là một trong những cái vùng kinh tế năng động nhất của cả nước. Ở đây nó tập trung về một cái nguồn nhân lực rất là lớn, tập trung vào một cái sức mua rất là lớn, và đây là cái trung tâm để kết nối các cái vùng kinh tế khác của cả nước như là vùng đồng bằng sông Cửu Long, vùng Tây Nguyên và kể cả cái vùng duyên hải Nam Trung Bộ. Đấy. Cái thứ hai là cái lợi thế rất lớn ở đây chính là gì? Ở đây rất nhiều những cái hạ tầng logistics sẵn có. Đấy, có thể liên thông kết nối với các cái thị trường quốc tế một cách nhanh chóng, chi phí thấp. Chẳng hạn như là sân bay quốc tế Long Thành đang được thúc đẩy. Đấy, rồi là cảng Cái Mép Thị Vải chúng ta đang nói, được không ạ? Theo định hướng quy hoạch, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu có 69 dự án cảng biển với công suất thiết kế là 278 triệu tấn một năm, tổng chiều dài hồ cảng 28 km. Hiện nay đang có 50 cảng hoạt động với công suất 252 triệu tấn một năm. Tổng mức đầu tư các dự án là khoảng 5 tỷ đô la Mỹ. Trong 50 cảng đang hoạt động ở cảng nước sâu Cái Mép Thị Vải, một trong 20 cảng lớn nhất trên thế giới, cụm cảng duy nhất ở khu vực phía Nam Việt Nam, có những chuyến tàu đi thẳng đến châu Âu, châu Mỹ và là cảng tiếp nhận tàu container lớn nhất thế giới. Hiện nay, khu vực cảng Cái Mép Thị Vải mỗi tuần tiếp nhận 32 chiếc tàu container quốc tế, được xếp hạng thứ 11 trong số 370 cảng container hoạt động hiệu quả nhất thế giới năm 2021. Với những tiềm năng, lợi thế đó, khu vực Cái Mép Thị Vải hội đủ các điều kiện để hiện thực hóa khu thương mại tự do thế hệ mới của vùng. Riêng cái cảng khu vực Cái Mép Thị Vải hiện nay là một cảng duy nhất ở Việt Nam để có thể tiếp nhận được những cái tàu mà container thế hệ mới nhất, trọng tải lớn nhất. Nó là một trong khoảng 21 cái cảng biển trên thế giới tiếp nhận được những cái tàu container mà có sức chở khoảng là 18 cho đến hơn 20.000 TEU. Thì rõ ràng là sự hình thành của cái cảng biển này nó sẽ tạo cho chúng ta là không chỉ là một cái cửa ngõ xuất khẩu mà nó còn là một cái vị thế trên cái bản đồ hàng hải thế giới, và các cái hãng tàu sẽ chọn cái Mép Thị Vải trở thành là một cái điểm đến trong các cái hành trình quốc tế của họ. Theo đó, tại khu vực thương mại tự do Cái Mép Hạ sẽ hình thành trung tâm sản xuất dịch vụ logistics hiện đại, đảm bảo các dịch vụ thương mại quốc tế, trong đó có sản xuất công nghệ cao, chế biến, sơ chế, phân loại, đóng gói, bảo quản, trưng bày, giới thiệu sản phẩm, các dịch vụ thông quan, kiểm định hàng hóa tại chỗ cho hàng hóa xuất nhập khẩu, thuận lợi hoạt động về hải quan, cũng như ưu đãi về thuế, hấp dẫn các cơ chế chính sách vận hành riêng biệt tại khu vực thương mại tự do. Những cái khu thương mại tự do như vậy thì nó sẽ giúp kích thích cái sự tăng trưởng của giao dịch hàng hóa ở các cái điểm cửa ngõ quốc gia như là cảng biển ở Bà Rịa Vũng Tàu
Và ngược lại thì khi cảng biển đầu tư phát triển tốt thì nó lại tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động ở các khu thương mại tự do. Và đây là một cái giống như là cặp song sinh ở nhiều nước phát triển trên thế giới, hoặc là những nước đặc biệt sáng tạo như là ở Dubai chẳng hạn, thì người ta đã sử dụng cái mô hình này rất thành công. Nằm trong cụm cảng Cái Mép Thị Vải, cảng quốc tế Cái Mép CMIT là một trong những doanh nghiệp cảng biển thường xuyên đón tàu mẹ đi châu Âu, châu Mỹ, đã rất vui khi tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu sẽ xây dựng một khu thương mại tự do tại trung tâm logistics Cái Mép Hạ. Bởi trong thời gian tới, nơi đây sẽ tiếp nhận thêm nhiều chuyến tàu mới với nhiều lưu lượng hàng hóa. Những cái tập đoàn đến đây thành lập nhà máy ở khu thương mại tự do Cái Mép Hạ thì sẽ tạo ra những luồng hàng mới, những cái hàng hóa mà không phải là chỉ là xuất khẩu Việt Nam, mà tạo ra những cái hàng hóa, cái việc tham gia sâu hơn vào cái việc các cái linh kiện được lắp ráp vào Cái Mép và mang đi lắp ráp vào những khu vực khác, thì cái việc tích hợp sâu hơn về những ngành công nghiệp đó trước nay chưa có ở Việt Nam sẽ tạo ra thì thêm hàng hóa cho Cái Mép Thị Vải, thêm hàng hóa cho cái ngành công nghiệp logistics, và các cái hãng tàu sẽ mang thêm nhiều tuyến tới cho Cái Mép Thị Vải, mang tàu nội Á, mang tàu feeder đến thì để sẽ thêm hàng hóa cho các cảng, các khai thác cảng, cũng như là sẽ có nhiều cái dịch vụ logistics ở khu thương mại tự do sẽ giúp cho các doanh nghiệp cảng sẽ phát huy thêm được cái vai trò của mình. Hiện nay, rất nhiều doanh nghiệp, nhà đầu tư, chế biến, chế tạo đã chọn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và các tỉnh ở vùng Đông Nam Bộ để hoạt động sản xuất kinh doanh, là bởi khu vực này có lợi thế cảng biển nước sâu, đặc biệt là sắp hình thành khu thương mại tự do sẽ giúp các hoạt động xuất nhập khẩu của doanh nghiệp thuận lợi. Sở dĩ các doanh nghiệp chọn khu vực Đông Nam Bộ để đầu tư hoạt động sản xuất kinh doanh vì nơi đây có chuỗi cung ứng hàng hóa rất thuận lợi cho khu vực Đông Nam Bộ. Ở đây vừa sở hữu cảng nước sâu có lượng hàng thông quan lớn nhất cả nước. Sắp tới đây, còn hình thành trung tâm thương mại tự do ở khu vực Cái Mép Hạ, sẽ đóng vai trò là thượng nguồn của chuỗi cung ứng cho các nhà máy chế biến chế tạo, đồng thời tạo điều kiện luân chuyển quốc tế thuận lợi. Bên cạnh hình thành khu thương mại tự do gắn với cảng biển tại khu vực Cái Mép Hạ, thì nghị quyết 24 của Bộ Chính trị còn xác định rõ phát triển Bà Rịa Vũng Tàu trở thành trung tâm du lịch chất lượng cao, đẳng cấp quốc tế. Trong vùng Đông Nam Bộ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu là địa phương duy nhất có bờ biển dài với bãi cát thoải, sạch, nước trong, đủ điều kiện phát triển du lịch chất lượng cao. Trên địa bàn tỉnh cũng có nhiều khu vực có cảnh quan hấp dẫn, môi trường trong lành. Ngoài ra còn có các di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia và nhiều lễ hội văn hóa truyền thống đặc sắc. Quần đảo Côn Đảo vừa là di tích lịch sử cách mạng nổi tiếng, vừa là khu bảo tồn thiên nhiên, rừng biển, một trong những khu Ramsar được thế giới công nhận và đánh giá cao. Các yếu tố trên đã hội tụ đủ điều kiện để tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu trở thành trung tâm du lịch, nghỉ dưỡng của vùng Đông Nam Bộ và các vùng lân cận. Tại nghị quyết 24 của Bộ Chính trị, với tầm nhìn dài hạn, đã thống nhất chủ trương định hướng phát triển Vũng Tàu không chỉ là trung tâm du lịch cấp vùng, cấp quốc gia, mà phải phát triển trở thành trung tâm du lịch chất lượng cao, đẳng cấp quốc tế. Bà Rịa Vũng Tàu rõ ràng là một trong những một cái trung tâm du lịch trên bản đồ du lịch Việt Nam và khu vực. Đấy, nhưng mà lâu nay là cũng như Việt Nam, cái ngành du lịch Bà Rịa Vũng Tàu chủ yếu phát triển theo hướng là du lịch đại trà. Đấy, mà thiếu cái sự tập trung và chọn lọc các cái đối tượng khách hàng có tiềm năng ở phân khúc cao. Đấy, vì vậy mà cái số giờ lưu trú rồi là cái mức chi tiêu bình quân một du khách là vẫn rất là thấp, và do đó cái tỷ lệ đóng góp của cái ngành du lịch trong cái cơ cấu GDP của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vẫn chưa đạt được cái mục tiêu mong muốn, đúng không? Thì với việc nhận diện các cái tiềm năng lợi thế của ngành du lịch tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, cái nghị quyết 24 đặt ra một cái yêu cầu, một cái nhiệm vụ là làm sao đó cái ngành du lịch tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nó phải phát huy, phải đóng một cái vai trò quan trọng hơn nữa trong cái chiến lược phát triển kinh tế của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Đấy, chúng ta thấy là trong cái định hướng sắp tới với những cái cơ sở du lịch đã được hình thành, đó là những cái cơ sở lưu trú chất lượng cao, đó là những cái khu điểm vui chơi giải trí chất lượng cao, đúng không? Đó là tiền đề, là nền tảng để Bà Rịa Vũng Tàu chuyển đổi cái mô hình phát triển du lịch của địa phương mình, chuyển từ du lịch đại trà sang là du lịch là phân khúc chất lượng cao. Đấy, có một cái đóng góp xứng đáng hơn trong cái cơ cấu tăng trưởng của nền kinh tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để phát triển Bà Rịa Vũng Tàu trở thành trung tâm du lịch chất lượng cao, đẳng cấp quốc tế, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu sẽ tập trung hoàn thiện hệ thống hạ tầng giao thông, kết nối các vùng phát triển du lịch của tỉnh, đồng thời phối hợp với các bộ ngành và các địa phương trong vùng, khẩn trương hoàn thiện hệ thống hạ tầng giao thông kết nối vùng, qua đó tăng cường sự liên kết các hoạt động du lịch nói riêng và kinh tế xã hội nói chung với các địa phương trong vùng và khu vực. Để xây dựng Bà Rịa Vũng Tàu trở thành một trung tâm du lịch đẳng cấp quốc tế, chúng tôi phải tập trung để mà hoàn thành cái quy hoạch tỉnh giai đoạn đến năm 2030, định hướng tới năm 2050. Trong đó đặc biệt đó là cái quy hoạch về giao thông, xác định là các cái giao thông đối ngoại, bao gồm các cái đường cao tốc, Biên Hòa Vũng Tàu, đường liên cảng, rồi đường vành đai 4, rồi phát triển đường sắt, rồi phát triển các hệ thống đường thủy nội địa để tập trung cái giao thông tới Bà Rịa Vũng Tàu thật là thuận lợi. Đối với giao thông nội tỉnh đó, thì tập trung phát triển các cái công trình trọng điểm như là nâng cấp cái đường 994, một loạt các cái đường mà kết nối giữa các huyện, thị xã, thành phố, kết nối đến các cái khu du lịch để cho cái việc lưu thông nó thực sự là thuận tiện, phục vụ cho cái việc phát triển về du lịch nó tốt hơn. Đồng thời cũng tập trung nhiều giải pháp để tạo điểm đến hấp dẫn, thu hút khách du lịch, trong đó sẽ tập trung xây dựng các sản phẩm du lịch đẳng cấp. Để đáp ứng được cho hai cái loại hình du khách mà chúng tôi cũng đều nhắm đến, một là ưu tiên cho khách có chi tiêu cao, khách quốc tế, và bên cạnh đó thì tôi cũng tiếp tục đẩy mạnh nâng cao cái chất lượng phục vụ để tiếp tục có mở rộng ra cái khách du lịch đại chúng, để làm sao đó các cái sản phẩm về du lịch của Bà Rịa Vũng Tàu đủ khả năng đáp ứng được tất cả các cái loại hình du khách trong và ngoài nước, và thực sự đóng góp vào cho cái tiến trình mà xây dựng Bà Rịa Vũng Tàu trở thành cái trung tâm du lịch đẳng cấp quốc tế. Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng sẽ thu hút các nhà đầu tư chất lượng cao, và hiện nay nhiều tập đoàn đã quan tâm đầu tư ở Bà Rịa Vũng Tàu, như nhà đầu tư này đã quyết định đầu tư dự án du lịch 5 sao ở thành phố Vũng Tàu. Tôi nghĩ rằng là đối với cái đầu tư của cái tập đoàn 5 sao Five Group là đầu tư đúng cái chiến lược và đúng hướng. Vì cái Vũng Tàu tới đây sau khi mà đã hồi phục cái dịch Covid, và nhất là chúng tôi có một cái vị trí như thế, và chúng tôi đầu tư một cách dài hạn và chiến lược, phải làm sao để mang lại những một cái sản phẩm biển khác biệt. Và các cái dự án xứng tầm, đảm bảo được cho du khách có thể lưu trú được dài ngày, thì chắc chắn là cái mảng du lịch chất lượng cao, đặc biệt là cho các cái đơn vị mà lữ hành thiết kế các cái tour dài ngày ở thành phố Vũng Tàu sẽ gia tăng đáng kể. Theo các chuyên gia, với các giải pháp mang tính đột phá để phát triển du lịch thành ngành kinh tế mũi nhọn, đưa Bà Rịa Vũng Tàu trở thành trung tâm du lịch chất lượng cao, đẳng cấp quốc tế đã được mở ra. Điều quan trọng là cần có sự chung tay vào cuộc nhanh chóng và quyết liệt để biến mục tiêu của Nghị quyết 24 sớm thành hiện thực. Ở đó không chỉ là từ chính quyền, doanh nghiệp, mà quan trọng hơn nữa là có sự đóng góp của chính cộng đồng, người dân Bà Rịa Vũng Tàu.